chào, mình là Thạch Trang và chào mừng mọi người đến với tập podcast đầu tiên của mình. Why do the stars shine so bright in the sky if most of the people are sleeping at night? Why do we only have one chance at life? I wish I could go back in time. Sau một khoảng thời gian rất dài mọi người request podcast đến từ mình thì cuối cùng mình cũng đã ngồi xuống. Thật ra mình đã ngồi xuống quay rất nhiều lần rồi, thế nhưng mà không một lần nào mình ưng và không một lần nào mình đăng cả. Lần này hy vọng sẽ là ngoại lệ. Và cái concept của cái podcast này thì sẽ là concept giường chiếu như mọi người đang nhìn thấy. Mình sẽ không có bàn ghế, mình không có cái mic to to xịn xịn giống như là người ta hay làm podcast, mà mình sẽ chỉ ngồi trên giường. Đây là cái chỗ ở nhà mình mà mình kiểu trả tiền thuê nhà chỉ để ngồi một chỗ này thôi ấy. Đấy, mình ngồi 90% thời gian trong nhà mình là mình ngồi cái chỗ này. Mình edit video, mình học bài, mình suy nghĩ, mình nghĩ về cuộc đời, mình đều ngồi ở chỗ này. Thế nên mình nghĩ là mình cũng sẽ ngồi quay podcast ở cái chỗ này luôn. Và cái podcast này thì như mọi người thấy nó là một cái không gian rất là thoải mái, rất là chill. Và hy vọng là mọi người cũng cảm thấy như thế khi đến với podcast của mình. Lý do mà mình quyết định làm podcast đấy là tại vì mình có thói quen nghe YouTube và nghe podcast rất là nhiều trong lúc mà mình làm cái này cái kia, đi trên tàu này, rồi quét nhà, lau nhà, dọn nhà, đi vệ sinh, đi tắm. Mình đều nghe một cái gì đó. Cái thứ hai nữa là khi mà mình nghe những cái podcast hay là những cái YouTube video thì mình cũng cảm thấy được đồng cảm rất là nhiều. Có nhiều cái mà câu chuyện người ta nói maybe là cũng chẳng liên quan gì đến mình đâu, không liên quan gì đến tình huống của mình, nhưng mình lại suy ra được và mình lại thức tỉnh, mình lại nhận ra được một cái điều gì đấy. Thế nên là mình cũng muốn góp phần chia sẻ vào trong cái cộng đồng podcast này, để cho mọi người kiểu có cái nghe linh tinh lúc mọi người đi vệ sinh chẳng hạn. Mình đồng hành cùng mọi người mọi lúc mọi nơi. Và cái podcast này mình sẽ post cái phần tiếng của nó ở trên Spotify. Mình chưa biết làm như nào nhưng mà mình sẽ tìm ra cách thôi. Và nó sẽ tên là This Isn't Real nha mọi người. This Isn't Real như mọi người biết thì đó là tên merch của mình. Và giải thích một chút về cái tên của podcast thì nó là không có thật. Nó nghĩa là không có thật. Mình cảm thấy là bây giờ khi mà chúng mình lên mạng, chúng mình lên TikTok, rồi chúng mình các mạng xã hội ấy, thì nó rất là toxic. Có nhiều cái nó toxic, có nhiều cái nó tốt, nhưng cũng có nhiều cái nó toxic. Ví dụ mình nêu một cái quan điểm gì đấy, mình nói một cái gì đấy, sẽ có người không đồng tình với mình, rồi người ta bới móc, rồi người ta nâng cao quan điểm, rồi này kia, nói chung là rất mệt mỏi. Thế nhưng mà nếu như mà mình tưởng tượng là tất cả những điều này không có thật, nó như kiểu một cái giấc mơ ấy mọi người, kiểu như mọi người mơ ác mộng, mơ một cái chuyện gì đấy rất kinh khủng. Mình hay mơ chuyện đi học xong rồi quên viết bài hay là không làm được bài thi gì đấy, nhưng mà khi mà mình tỉnh dậy mình cảm thấy kiểu rất may mắn và mình biết là cái chuyện vừa rồi nó không có thật thì mọi thứ nó sẽ nhẹ nhàng hơn rất là nhiều. Thế nên là mình cũng mong muốn mang cái tinh thần đó vào trong cái podcast này. Tất cả mọi chuyện xảy ra ở đây đều không có thật, thế nên là mọi người có thể relax và ở trong một cái tâm thế thật là chill để sẵn sàng bước vào một cái cuộc trò chuyện linh tinh, lan man cùng với mình. Ok, bắt đầu thôi. Chủ đề đầu tiên mà mình chọn cho cái podcast của mình đấy chính là Personal Identities, bản sắc cá nhân. Tại sao mình lại chọn chủ đề này? Tại vì mình cảm thấy là những người trẻ như chúng mình đi tìm cái này rất là nhiều, đi tìm bản thân mình. Và ở trong một cái thời buổi mà kiểu tất cả mọi người đều đem cái cuộc sống của mình lên trên mạng, tất cả mọi người đều trở thành content creator, thậm chí hàng xóm của bạn hay là anh chị em họ của bạn cũng là một hot tiktoker chẳng hạn, thì chúng mình có thể nhìn thấy cuộc sống của người khác rất là nhiều. Có rất nhiều người có tính cách thú vị, có học vấn cao, có cuộc sống trong mơ mà trước đây người ta vẫn như thế nhưng mà người ta không bê nó lên mạng, nhưng bây giờ tất cả mọi người đều bê nó lên mạng, nên mình nhìn thấy cái điều đấy và mình sẽ soi chiếu vào bản thân mình và mình sẽ cảm thấy đôi lúc cảm thấy tự ti, đôi lúc cảm thấy không biết là mình giỏi cái gì, người ta flex những cái này những cái kia, mình có cái gì, mình là ai, mình phải thể hiện bản thân mình như thế nào, tại sao mình cứ nhàn nhạt chẳng hạn, hoặc là tại sao người này chất thế, người này có tính cách thật là thú vị, nhìn người ta thật là cuốn hút, mà mình phải làm thế nào để mình được như thế. Thì mình cảm thấy mình suy nghĩ và lo lắng về cái vấn đề đấy khá là thường xuyên, thế nên là mình muốn nói về vấn đề này. Personal identities là một cái mà sẽ theo chúng mình cả đời, và ông bà ta đã có câu biết địch biết ta trăm trận trăm thắng. Nếu như mà mình biết
bản thân mình như thế nào, mình giỏi những cái gì, mình làm được cái gì, cái potential của mình nó nằm ở đâu, thì mình sẽ tự tin hơn rất là nhiều và thể hiện được bản thân mình một cách nét nhất. Khi mà mình làm một influencer ở trên mạng ấy thì mình nhận được cái câu hỏi như thế này rất là nhiều. Đấy là phong cách của chị là gì, phong cách nhà cửa của chị là gì, rồi phong cách ăn mặc, rồi phong cách trang điểm, phong cách sống là gì để em có thể làm theo, em muốn có cuộc sống như chị. Mình nhận được rất là nhiều câu hỏi như thế. Thế nhưng mà nói thật ý, là mình cũng không biết gọi tên phong cách của mình là gì. Thế nhưng mà cái nguồn cảm hứng sống của mình nó rất là đa dạng. Như kiểu là mình xem phim này, hoặc là mình lướt mạng, mình lướt tất cả các nền tảng mạng xã hội, xong mình sẽ có cái mục mà lưu lại mọi người. Mình sẽ lưu vào cái mục inspiration của mình. Mình thấy người này, cái bức ảnh này hay là một cái con người này trông hay quá, trông đẹp quá chẳng hạn, mình sẽ lưu nó lại làm cái inspiration. Khi mà mình đã nhìn thấy, mình đã cảm nhận và mình đã nhớ, tôi đã nhìn và tôi đã đánh giá ấy, thì mình sẽ kết hợp nó vào với cái con người của mình, với cái hoàn cảnh của mình, làm sao cho nó phù hợp thôi. Chứ không phải là mình có một idol hay là một cái phong cách cố định để mình theo đuổi kiểu từng bước, bước 1, bước 2, bước 3. Phong cách này thì cần phải có đồ này, có đồ kia. Thì cái mục inspiration đấy của mình nó sẽ thay đổi theo thời gian. Hôm nay nó là một kiểu, ngày mai nó là một kiểu khác. Dần dần mình nhìn lại, mình sẽ thấy là cái mà mình thích ấy, nó cũng sẽ thay đổi theo thời gian. Và cái personal identity nó cũng như thế. Mọi thứ luôn luôn thay đổi và trong cái thời điểm hiện tại ấy, thì nó thay đổi nhanh hơn bất cứ lúc nào. Nên là mình không muốn đặt bản thân mình vào trong một cái hộp, put myself in a box, hoặc là đưa bản thân mình vào một cái phân khúc, một cái phân loại nào cả. Vì khi mà mọi người làm như thế thì mọi người sẽ bỏ lỡ rất là nhiều cái potential của mình. Mình không biết về sau thì thế nào, nhưng mà mình cảm thấy mình đang ở trong một cái độ tuổi mà cần phải thấm hút tất cả những thứ ở xung quanh mình. Mình cứ từ từ quan sát, cảm nhận những gì mà mình thích, xong rồi thì nó sẽ từ trong con người mình nó sẽ tự phát ra cái vibe của riêng mình, cái hào quang của riêng mình, cái phong cách của riêng mình. Và để đi sâu hơn vào cái chủ đề này ấy, thì mình có một cái hộp gọi là Memory Box, Mystery Box của TEDxBUV gửi cho mình. TEDx British University ấy mọi người. Mình chưa mở cái hộp này ra, mình không biết trong này có cái gì. Thế nhưng mà theo như những cái thông tin ít ỏi mà mình có được thì trong này sẽ có những cái câu hỏi dành cho mình liên quan đến cái chủ đề potential và personal identities mà mình nói ngày hôm nay. Thế nên là mình sẽ mở ra xem nó có những cái gì và trả lời những câu hỏi, kể những câu chuyện của mình. Mình nghĩ cái này nó cũng hợp lý, tại vì đây là cái podcast đầu tiên của mình với mọi người. Thì mình muốn chia sẻ nhiều hơn, sâu hơn, mọi người hiểu mình hơn. Và maybe khi nghe những câu chuyện của mình, mọi người cũng sẽ cảm thấy nó giúp ích một cái gì đấy cho câu chuyện cá nhân của mọi người. Tại vì mọi người theo dõi mình lâu thì mọi người cũng biết rồi, mình không phải là một đứa mà sẽ ngồi nói mọi người là mọi người nên làm này, mọi người phải làm như kia. Mà mình chỉ là một người kể chuyện thôi. Còn đâu hiểu câu chuyện như thế nào thì tùy mọi người. Ok, let's dive in. Thì đây là cái hộp ở bên trong. Trông như hộp bánh trung thu ấy nhỉ mọi người. Mình sẽ mở cái hộp đầu tiên nhé. Cái hộp này nặng thế. Bánh kẹo. Trong này có bánh kẹo mọi người ạ. Mọi người có thể không thấy nhưng mà con Stormy đang ngồi đây và con Eggy đang ngồi bên này. Ok, thì TEDx rất là tâm lý, chuẩn bị snack cho buổi trò chuyện của chúng mình. Nhưng mình là một đứa không multitask được, thế nên là mình không thể vừa ăn vừa nói chuyện được. Nên chúng mình tí nữa sẽ ăn sau. Tí nữa sẽ ăn sau. Đây là box số 2. Trong này thì có đây, câu hỏi của chúng mình đây rồi. Mình sẽ xem ở đây có những câu hỏi gì nhé. Hello Eggy. Hello. You can stay here. Câu hỏi đầu tiên, Thạch Trang trước khi làm YouTube là một con người như thế nào? Thật ra cái này mình nghĩ nó cũng là một câu hỏi hay, tại vì là mọi người chỉ biết về mình khi mà mình bắt đầu làm YouTube thôi. Và thậm chí có những bạn follower mới còn chả biết mình hồi bắt đầu làm YouTube trông như nào hay như nào đấy. Thì mình thấy đây là một câu hỏi rất là hay. Một Thạch Trang mà mọi người chưa từng biết đến, nói đúng hơn đấy là Phương Trang mọi người ạ. Có một sự thật không biết có bất ngờ không, đấy là Phương Trang đã từng là một đứa rất là nhạt nhòa, không có gì nổi bật cả, và bị cô lập, bị tẩy chay ở trường. Đấy là hồi mà mình học cấp 2. Ở trong lớp thì sẽ chơi theo từng hội bạn đúng không? Không phải là cả lớp chơi với nhau thành một cái đám lớn như này, mà sẽ chia thành từng hội trong lớp. Thì mình cũng ở trong một cái hội bạn nữ. Thế xong rồi có một ngày đẹp trời tự nhiên mọi người quyết định không chơi với mình nữa.
Mình không có cái gì cả, mình không học giỏi, mình cũng không xinh đẹp, mình cũng không có quần áo đẹp, mình nói chuyện cũng không buồn cười. Nói chung là mình chả có cái gì. Mình là một đứa mà có cũng như không, hay nên là không có thì cũng không sao cả. Đấy là lý do mà những người bạn của mình không muốn chơi với mình nữa. Từ trước đó cho đến cái lúc đấy thì mình không hề ý thức được cái chuyện đó. Mình rất là vô tư thôi. Thế nhưng mà khi mà mình biết được cái đấy thì mình kiểu không biết phải làm như thế nào cả. Có nhiều ngày trời mình đi theo các bạn đấy và mình xin lỗi. Mình cũng không biết tại sao mình phải xin lỗi. Mình xin lỗi vì mình nhạt quá, nhưng mà mình có mặn lên được đâu. Nhiều tháng trời trôi qua mà cái chiến lược xin lỗi của mình nó không thành công ấy, thì mình đành phải thôi. Và mình cứ sống như một bóng ma như thế. Cho đến khi mà mình lên lớp 9 là lúc mà mình bắt đầu đi học thêm để ôn thi vào cấp 3 ấy mọi người. Thì mình mới bước chân vào một cái lớp học thêm, coi như là một cái xã hội mới mở ra với mình. Tại vì mọi người biết rồi, cái hồi cấp 2 khi mà mình đi học ở trường ấy, thì đấy là cái xã hội thu nhỏ duy nhất mà mình thuộc về cái nơi đấy. Và chính vì đấy là cả thế giới của mình, thế nên là khi mình bị cô lập thì mình cảm thấy như là cả thế giới nó sụp đổ. Thế nhưng mà khi mà mình bắt đầu đi học thêm, mình có một xã hội mới, mình bước chân vào một xã hội mới, mình có những người bạn mới. Họ không có thành kiến gì về mình cả, họ không biết mình là ai, họ không biết phải expect điều gì. Thì đấy lại là một cái cơ hội để mình thể hiện bản thân và xây dựng những cái mối quan hệ xã hội mới. Mình đi học thêm xong rồi mình được dạy những cái cách giải bài mà nó không có trên lớp ấy mọi người. Xong rồi mình học giỏi lên rất là nhiều. Kiểu như là những cái bài ở chỗ học thêm ấy, nó là những cái bài nâng cao. Thế nên là những cái bài ở lớp nó trở thành kiểu chuyện mũi ấy. Thế xong rồi mình học giỏi lên rất là nhiều. Và từ đó thì cái sự tự tin của mình nó cũng tăng lên. Xong rồi mình có thêm những người bạn mới, cái tâm lý của mình nó ổn định hơn. Và từ đó thì mọi thứ nó ổn hơn. Lúc đó thì mình chưa rút ra được cái gọi là moral of the story đâu. Mọi thứ nó cứ tệ rồi nó lại tốt lên thôi. Thế nhưng mà bây giờ nhìn lại ấy, thì mình thấy là không phải là vì mình kém, không phải là vì mình xấu, mình không có gì nổi bật, mình nhạt nhẽo, mình nhạt như nước ốc, mình không hết thuốc cứu chữa. Mà tại vì mình không ở trong một cái môi trường thích hợp và mình không ở cùng những người mà người ta trân trọng những cái giá trị của mình. Nên là khi mà mình đổi môi trường và mình may mắn vào được một cái môi trường thích hợp thì mọi thứ nó ổn. Câu hỏi tiếp theo là Trang đã tìm thấy bản thân những năm tháng tuổi 20 như thế nào? Những năm tháng tuổi 20 của mình bắt đầu ở Đức. Thì cái bài post đầu tiên ở trên Instagram của mình khi mà mình sang Đức ấy, nó là một cái cảnh mà mình quay cái cửa sổ. Xong rồi có một cái bài nhạc phát ở trên radio. Khung cảnh mọi thứ nó rất là giống ở trên những cái bộ phim ở châu Âu mà mình xem. Thì đó là khi mà mình 19 tuổi bắt đầu đặt chân sang nước Đức. Lúc đấy thì trong đầu mình chưa hề có nhen nhóm cái ý định gì là làm YouTube hay là đăng cái gì lên Instagram để nhiều like, nổi tiếng hay gì cả. Không, mình chưa bao giờ có ý nghĩ như thế. Thế nhưng mà mình đã post những cái như thế rồi. Có những cái nó nằm ở trong ký ức của mình khi mà mình xem phim các thứ từ rất là lâu, từ hồi xưa rồi. Mình nhớ cái bầu không khí đấy ở trong phim, mình nhớ cái vibe đấy trong phim. Và hiện tại mình đang sống ở trong cái đất nước đấy rồi, ở trong cái khung cảnh như thế rồi, thì mình có thể sống cái cuộc sống như trên phim ấy mọi người. Đó chính là cái nơi và cái cách mà mình bắt đầu định hình con người của mình ở những cái năm tháng tuổi 20. Xong rồi sang Đức được 2 năm thì mình bắt đầu làm YouTube và mọi người biết mình từ đó đến giờ. Thế nhưng mà mình cảm thấy là mình bắt đầu được và mình có được những cái thành công cho đến bây giờ ấy là cũng nhờ vào cái sự vô tư của mình. Tại vì mình hỏi những cái người bạn xung quanh mình khi mà mọi người cũng nói mọi người muốn làm YouTube các thứ. Thế nhưng mà mọi người ngại vì mọi người không biết đăng lên thì rồi bạn bè xung quanh hay là mọi người xung quanh có đánh giá gì không, nói gì không. Thế nhưng mà hồi đấy nhá, bản thân mình ý, mình chưa bao giờ nghĩ đến cái chuyện đấy. Mình chưa bao giờ lo lắng về chuyện người khác sẽ nghĩ gì về mình. Tại vì thật ra mình cũng là một người không có quá nhiều bạn bè. Thế nên là mình cũng chẳng lo là kiểu người bạn của mình sẽ nghĩ gì về mình. Mình không có cái đấy trong đầu luôn ý. Xong rồi mình cứ đăng lên thôi, một cách rất là vô tư hồn nhiên. Mình cảm thấy rất thích cái đấy và mình muốn làm thì mình bắt đầu làm thôi. Thậm chí là cái video đầu tiên của mình, khi mà mình nói câu là xin chào mọi người các thứ, xong rồi bạn mình còn bảo là mọi người nào, làm gì có mọi người nào xem mà bảo là xin chào mọi người. Thế nên là cái câu của mình nó sửa thành là xin chào, mình là Thạch Trang chứ không phải xin chào mọi người, mình là Thạch Trang. Đấy. Thì giai đoạn đầu nó sẽ có những cái như thế. Nhưng mà nhờ vào cái sự vô tư và vô tri của mình ấy mà mình vẫn cứ làm. Mình chẳng quan tâm, mình chẳng nghĩ nhiều. Thế nó lại được.
Cái hành trình đi tìm bản thân ở tuổi 20 của mình ấy, thì mình rút ra được cho đến thời điểm hiện tại, mình rút ra được một điều, đấy chính là mọi người cứ dám mơ mộng viển vông và thực hiện hóa nó trong cái khả năng của mọi người đi. Mọi người cứ sống ở trong cái fantasy của mọi người đi, tại vì cái fantasy đấy chỉ có một mình mọi người có thôi, và nó là unique, nó là duy nhất. Mọi người có những cái tưởng tượng đấy, có những cái fantasy đấy. Vì mình biết là trong cuộc sống có rất nhiều yếu tố khiến cho chúng mình cảm thấy là chúng mình phải hòa nhập, chúng mình phải lẫn vào trong đám đông. Mọi người đều làm như thế, mình cũng phải làm như thế thì mới thành công được, thì mới tốt được. Nhưng mà nếu như chúng mình có thể tắt đi được tất cả những cái yếu tố bên ngoài đó, và thật sự chỉ tập trung vào những gì mình muốn và những gì mình thích thôi, thì chúng mình sẽ hiểu hơn rất nhiều về chính bản thân mình và có thể phát hiện ra được những cái potential, những cái tiềm năng tiềm ẩn ở trong con người mình. Nên dạo này mình đang thử một cái, đấy là mình sẽ chỉ dùng điện thoại cho đến khoảng 12 giờ trưa thôi. Sau đó thì mình cả một buổi chiều mình sẽ không động vào điện thoại nữa, để mặc cho bản thân mình chán đến chết. Và khi mà mình chán đến chết ý, thì tự nhiên cái đầu óc của mình nó sẽ phải tự nghĩ ra một cái gì đấy để entertain. Nó sẽ phải tự suy nghĩ, và đấy là cái thời điểm mà mình sáng tạo nhất. Mình nghĩ ra được cái này, mình nghĩ ra được cái kia. Thì đó, mọi người có thể thử. Ok, câu hỏi tiếp theo. Nếu không làm nội dung trên YouTube thì Trang nghĩ bây giờ mình có thể đang làm gì? Mình được hỏi câu này rất là nhiều, và thật ra mình cảm thấy câu hỏi rất khó, tại vì mình không thể nghĩ được là mình sẽ muốn làm cái gì khác ngoài làm YouTube. Thế nhưng mà sau khi mà suy nghĩ rất nhiều thì mình biết là nếu như mình không làm YouTube thì mình vẫn sẽ làm video và mình vẫn sẽ chụp ảnh thôi, nhưng mà có thể là cho một cái brand nào đấy hoặc là cho một công ty nào đấy. Thế nhưng mà cái công việc của mình làm ấy thì nó vẫn sẽ là sáng tạo video và sáng tạo hình ảnh, bởi vì đó là thứ mà mình rất là thích và mình rất là đam mê. Còn cái việc mà được mọi người biết đến trên YouTube ấy, nó là sự may mắn nữa. Nó là được ông bà độ và nó là được ánh sáng của 10 phương chư Phật chiếu vào người mình một lúc nào đấy. Thì cái đó mình không quyết định được. Thế nhưng mà nếu không làm YouTube thì mình vẫn sẽ làm công việc này, quay video, chụp hình và sáng tạo. Câu hỏi tiếp theo, nếu dùng một từ để miêu tả hành trình trưởng thành của Trang thì đó là gì? Nếu được dùng một từ để miêu tả hành trình trưởng thành của mình thì mình sẽ dùng từ trốn tìm. Tức là cho đến tận thời điểm hiện tại mình vẫn đang đi tìm bản thân mình. Mình vẫn loay hoay, không biết là mình phải làm như nào thì tốt, không biết mình phải làm như nào thì đúng. Tại vì mình tin tưởng vào một điều là không có cái gì là mãi mãi, mà nó chỉ có những thứ phù hợp ở một cái thời điểm nhất định thôi. Con người luôn luôn thay đổi. Hôm qua khác, hôm nay khác, đầu năm khác, giữa năm khác, cuối năm lại là một người khác. Và Thạch Trang đã từng là một Phương Trang chạm đáy, không có bất cứ một cái tiềm năng gì, không nhìn thấy tiềm năng của bản thân mình, không cảm thấy là mình đáng giá, không cảm thấy là mình xứng đáng để có nổi một người bạn. Thế nhưng mà bây giờ thì mình được yêu thương bởi rất là nhiều người, và mình biết được một phần nào đấy cái giá trị của mình có thể cống hiến được cho cộng đồng, cho xã hội. Có một công việc mình đam mê và phần nào đó mình được công nhận bởi cái việc mà mình làm. Thế nhưng mà mình vẫn luôn luôn muốn thay đổi và luôn luôn hỏi bản thân mình là mình còn làm được gì nữa. Tiếp theo mình làm gì đây, ngày mai mình làm gì đây, dự án tiếp theo của mình, project tiếp theo của mình muốn làm gì. Luôn luôn đi tìm. Nhưng mà tìm được hay không thì thực ra cũng không quá quan trọng, tại vì là tìm được xong một thời gian sau nó lại thay đổi thì lại phải đi tìm tiếp ấy mà. Thế nên là hãy enjoy cái quá trình mình được trải nghiệm, mình được thử cái này cái kia, mình được gặp những người mới và mình cảm thấy vui vẻ. Đấy chính là cái cuộc đời mà mình sống, cái quá trình là cái cuộc đời của mình và mình sống. Thế nên là mọi người đừng có stress quá về việc phải tìm thấy, mà hãy cứ tận hưởng cái process. Coi như đây là một cuộc chơi trốn tìm đi. Chơi nó một cách vui vẻ nhất, vô tư nhất, rồi tự nhiên mọi người sẽ va phải một cái phiên bản nào đấy rất là unexpected nhưng mà rất là tuyệt vời của bản thân mình, giống như kiểu là Phương Trang đã va phải Thạch Trang. Câu hỏi cuối cùng, những người thân yêu nào đã góp phần tạo nên sự tự tin vào bản thân Trang của hiện tại? Trời ơi, nhiều, đông lắm, đông người lắm. Có ba mẹ của mình này, có bạn bè của mình ở bên Đức này, rồi có mọi người ở trước màn hình. Mỗi khi mà mình làm một cái gì thì mọi người đều rất là support mình, vui cho mình, ủng hộ mình trên mọi mặt trận. Và tất cả những cái đấy, những cái support mà mọi người
cho mình thấy như thế nó thật sự là một cái điều vô giá đối với một content creator như mình. Cái tin tưởng của mọi người và của những cái người bạn xung quanh mình luôn luôn ủng hộ những việc mà mình làm, luôn luôn tin vào mình và nói cho mình là mình có khả năng làm được cái này cái kia. Những cái đấy là những thứ giúp cho mình đi tiếp được. Nên là cảm ơn tất cả mọi người, cảm ơn những người đã đến và cả những người đã đi. Cho dù chúng mình gặp nhau ở bất cứ thời điểm nào trong cuộc đời của mọi người và ở lại lâu dài hay chỉ một thời gian ngắn, thì mình cũng rất muốn được cảm ơn những cái sự support, những cái sự yêu thương mà mọi người đã tra tới mình. Ok, hết câu hỏi rồi, bây giờ mình sẽ mở tiếp đến cái box thứ 3 nhé. Sau đó, trong này là gì đây? Có một phong thư. Trong tờ hướng dẫn nói là mở phong thư ra xem nào. Ok, để mở ra. To Bác Trang from your beloved people. My beloved people là ai? Nó có một cái code ở đây mọi người ạ. Mình sẽ scan cái QR code này. Một cái video. TEDx VUV có thể làm video gì cho mình? Ok, để xem nhé. Oh my gosh, video sao? Trời ơi. Đáng yêu, dễ thương và Tết! Oh my gosh, how? ambitious and great. Lan Anh. Đối với Thạch Trang thì có một từ rất xứng đáng, đó là bản lĩnh. Vô tư, chị gái mình là một người rất là vô tư. Mẹ mình đầu tư. Probably Vietnamese. Chân thành, so loyal, Ờ. but also like honest. Rất là lanh lợi. Còn cô bé rất là lanh lợi. Anh họ của mình. Thực sự là mình với cả How? rất hợp gu, kiểu humor, nói chuyện joke với nhau, nên là đấy là một trong những phẩm chất mà mình rất yêu từ Trang. Và cho thêm một từ nữa được không? Con bạn của mình. giống như mình. Em ơi, kiểu bạn của mình là những đứa cũng khá là introvert ấy, mà không hiểu sao có thể có được cái video này bằng cách nào, trời ơi. Là mình rất tự hào về Trang và mình mong Trang tiếp tục làm những gì Trang đang làm, và dù Trang có làm gì hay quyết định gì đi chăng nữa thì ít nhất vẫn luôn có mình sẽ luôn luôn ủng hộ Trang hết sức mình. Hey girl, first of all, I want to say thank you so much for being in my life. I sincerely appreciate you as a person and a woman, and I'm so happy for all the memories we've collected so far and all the deep talks and trips we had. I'm looking forward to some more, and I sincerely love you, girl. And for the TED Talk, you got this. Bye. Cuối năm 20 là năm đẹp nhất của đời người. Và cậu đã có những khám phá, So những trải nghiệm thật là quý báu cho bản thân. Và hãy tận hưởng và tiếp tục làm những điều mình thích và gặt hái thật nhiều thành công từ những công việc mà mình đã lựa chọn. Tôi tin là cậu sẽ thành công. Ok. You did everything right, and I'm really proud of you. Em rất cảm ơn that you always here for me, and will always be here, I hope, and that I'm always here for you too. And that I love you so. Thân gửi Thạch Trang hãy sống an yên, hạnh phúc và sống với đầy nhiệt huyết đam mê của mình. Mình nghĩ là mình sẽ nhắn Trang là hãy yêu bản thân nhiều hơn, hãy tự tin về bản thân mình, hãy enjoy cái cuộc sống của mình. Mặc dù là kiểu cuộc sống ở bên Đức so với cuộc sống ở Việt Nam hoặc là những cái gì mọi người nhìn vào á, nó cũng khác so với cái thực tế. Thế nhưng mà mình nghĩ là nếu mà Trang yêu bản thân, hoặc là học cách yêu bản thân hơn, biết trân trọng cái cảm xúc và trân trọng những điều mình đang có. Tôi mong chị mình có thể sống chậm lại và cảm nhận cuộc sống nhiều hơn. Tại vì những cái thời gian mà còn có thể cảm nhận được cuộc sống nó một cách thoải mái nhất, trong veo nhất của những cái năm 20 nó sắp kết thúc rồi. Cái gì áp lực vậy? Hãy Ok. Oh my gosh. Mình không hiểu tại sao các bạn ở TEDx VUV lại có thể có được những con người này quay video. Thế nhưng mà mình rất bất ngờ. Oh my gosh, mình không nghĩ là nó lại kiểu personal như thế này. Wow. Thank you so much.
Kiểu những người bạn của mình ở xung quanh mình ấy, mọi người đều có một cái đặc điểm chung, đấy là mọi người rất là chân thành. Và mọi người kiểu luôn luôn muốn cái điều tốt nhất cho mình ấy. Trong cái hành trình mà mình đi tìm bản thân mình ấy, những cái người xung quanh rất là quan trọng. Những cái người xung quanh nếu mà họ không cần phải làm gì cho mình cả, họ chỉ cần tin tưởng vào mình và support những điều mình làm thôi, thì cái điều đó đã giúp mình rất nhiều về mặt tâm lý để mình có thể sáng tạo, để mình có thể làm việc và mình có thể trở thành cái phiên bản tốt nhất của con người mình. Thế nên là mình cũng hy vọng tất cả mọi người đều có thể tìm được cho mình một cái cộng đồng, một cái môi trường thật là lý tưởng, thật là yêu thương để phát triển và trở thành cái phiên bản tốt nhất của chính mình. Ok, đến hộp quà cuối cùng. Mở ra. Oh, wait. Chào mừng bác Trang đến với hộp quà trải nghiệm. Đây là đây là hộp số 0 của mọi người. Đây là hộp số 0. Guideline, đây là lẽ ra là mình phải mở cái hộp này đầu tiên. Như kiểu là mình mở hết các hộp rồi mà bây giờ mình mới mở được cái hướng dẫn sử dụng ấy mọi người. Và cái này nữa, lẽ ra mình phải đeo cái này. Tôi là diễn giả của TEDxVUV British University, diễn giả Thạch Trang. Oh my gosh, lẽ ra mình phải đeo cái này suốt trong cái quá trình mình nói chuyện. Và mình lại mở cái hộp này cuối cùng chứ. Trời đất ơi. Ok, thì mình cảm giác là mình cũng nói khá là nhiều rồi đấy. Thì tóm gọn lại, đấy là trên cái hành trình đi tìm bản thân của mình ở những cái năm tháng tuổi 20 này ấy, mình rút ra được một vài điều như sau. Thứ nhất, đấy là không đặt bản thân của mình vào trong một cái hộp, không cố gắng phân loại mình là cái loại người gì, mà cứ để cho bản thân mình thoải mái phát triển. Thứ hai, đấy là tìm một cái môi trường, tìm được những cái con người mà ủng hộ mình, support mình, một cái môi trường lý tưởng để cho mình phát triển. Và thứ ba, đấy là hãy cứ nâng niu cái ước mơ của mình, nâng niu cái fantasy của mình. Tại vì cái điều đấy chính là cái khiến cho mình trở nên đặc biệt và khiến cho mình stand out khỏi đám đông. Chính vì thế nên là đừng bỏ rơi cái đó. Nếu mọi người muốn sống như thế nào, ước mơ mình lớn lên sẽ trở thành một người như thế nào, thì cứ thực hiện hóa nó đi, từ những cái nhỏ nhất. Ví dụ như là cái cách mà mình ứng xử, đi lại, ăn nói, hay là cái cách mà mình sắp xếp cái phòng ốc của mình như thế nào cho nó gọn gàng theo ý mình. Từ cái việc mà mình sống ở trong một cái ký túc xá 2 người, chung bếp, chung nhà vệ sinh, là cái kiểu ký túc xá standard mà tất cả đồ đạc có sẵn hết rồi và mọi người đều giống như nhau ấy. Thế nhưng mà mình vẫn trang trí cho cái phòng ký túc xá 15 m² của mình nó theo ý mình, nó theo những gì mà mình mong muốn, trong cái khả năng mà mình có thể làm được. Cho đến khi mà mình có được một cái căn hộ apartment như thế này, mình tự chi trả toàn bộ nội thất và mình tự làm mọi thứ theo ý mình. Rồi từ việc quay một cái video dài 4 phút ở trên một cái điện thoại iPhone trả góp edit bằng iMovie, cho đến những cái video dài 45 phút vẫn có người xem, thì nó là cả một quá trình. Và tất cả những cái đấy nó đều bắt đầu bằng những cái rất là nhỏ thôi. Thế nên là nếu mọi người muốn làm gì thì mọi người hãy cứ làm đi, hãy cứ thử đi, thì mọi người sẽ tìm kiếm được cái phiên bản tuyệt vời nhất của bản thân mình. Một lúc nào đấy mọi người sẽ tự nhiên tìm thấy nó, tự nhiên va vào. Podcast đến đây là hết rồi. Cảm ơn mọi người rất nhiều vì đã nghe đến cuối của cái podcast này. Nếu như mọi người thích thì mọi người có thể comment ở dưới cho mình cái nội dung tiếp theo mà mọi người muốn xem, mọi người muốn nghe chứ. Và chúng mình sẽ hẹn gặp lại nhau trong một cái podcast tiếp theo. Thật ra mình không có lịch lên sóng đâu, tại vì là lúc nào mình thích nói gì thì mình lại bật lên mình nói thôi. Dù sao thì cũng hẹn gặp lại mọi người ở trong podcast lần sau. Bye bye.